Giữa mây ngàn sơn trà, bóng dáng người hiện ra như một bến đỗ của tâm hồn. Sau những dặm dài gió bụi và những khúc cua nghẹt thở, chỉ cần ngước mắt nhìn lên, lòng bỗng thấy nhẹ tên. Xuống núi là mưa, tấp xe, mặc áo, che chắn cho đồ đạc, mọi thứ vội vã trong màn nước trắng xóa, thử thách bắt đầu. Hải Vân quả thực không phải nơi dành cho sự chủ quan các bạn nhé. Hải Vân Quan đứng giữa ranh giới của mây và biển, bao mệt mỏi của cơn mưa vừa rồi bỗng chốc tan biến. Chúng tôi đã chạm đỉnh. Bây giờ là 6 giờ 10 các bạn ơi, bắt đầu hành trình thôi. 776 km rồi các bạn. Đây là cầu Tiên Xã Hoài Nhơn, Bình Định. Đây là tiếp Gia Lai. Tôi tiếp tục hành trình tiến về Hội An và Đà Nẵng. Cá. Rồi. Gọi quá là nghe ngon không? Nghe nuốt ngon không? Trong khi chờ bé tiếp tục ăn thì mình đi kiếm ly cà phê pha máy đây các bạn. 2 ly đen đá pha máy nha con. Sen nó khác, tôi đã hạt sen rồi hả? Đây đậu sen với đậu gì? Cái đậu sen có hạt sen đâu? Đậu sen. Đậu sen. Đậu sen là cái bông sen hay là khác? Đó là cái hạt. À. Cái này là cái hột đậu. Hột đậu. Mà nó là cái tên đậu sen. À. Đậu sen. Canh. Nó y như cái hột đậu cua vậy đó. À, đây là đặc sản đây ha. Cá nhỏ mà buổi sáng khá đông ha. Nhất quê bình yên. Đây là nhà chắc lâu năm rồi, nhà cổ. Bye bye. Bye ông bà. Xin chào bà con. Rồi. Đây là Hoài Nhơn, Bắc Gia Lai. Xưa Hoài Nhơn Bình Định đấy các bạn. Cách tàu. Đây là cách tàu tàu câu. Bây giờ là 7 giờ 30, nhập đầu một rồi các bạn đó. Tới Sa Huỳnh rồi các bạn ơi, sóng biển lớn quá. Biển động dữ dội. Chào các ơi. Xin chào bà con thành phố Quảng Ngãi nha. Đây là cầu Trà Khúc các bạn ơi. 11 giờ trưa rồi, ghé vào quán cơm gà thôi. Gà gì đó em? Có gà xói mỡ không? Ở đây là bún miền Trung mình, tức là gà hấp, cơm hấp chứ không có cơm chiên như trong miền Nam. Chỉ bún gà miền Trung. Này là gà roti, nó cũng giống như gà xôi mỡ nhưng mà cái cơm nó không có như gà xôi mỡ. Em mang cái này nè. Em mang một phần bình thường 35k, là ưng ăn thêm. Dạ, thằng bình thường nó đi ăn thêm cái kêu thêm phần 35k. Ở đây là chỉ bấm 35 ngàn. Rồi, rồi 3 suất. Đấy, 35 ngàn một dĩa, hấp dẫn. Buổi trưa đã xong no nơi rồi các bạn ơi. Mình tiếp tục hành trình đây. 1 giờ 20 chiều thì mình đã tới thành phố Đà Nẵng rồi các bạn. Tới cầu Rồng Đà Nẵng rồi các bạn ơi. Tí.
chào tất cả các bạn ở Đà Nẵng nha. Biển Đà Nẵng đây các bạn ơi. Tranh thủ làm vài thước phim kỷ niệm rồi chúng tôi tiếp tục hành trình đây các bạn. Phía trước đường còn dài, lên đường thôi các bạn ơi. Chùa Linh Ứng. Siêu ơi. Dốc khá cao các bạn ơi. Cao quá đẹp. Không, đồ từ lưa chắc sao bỏ xe máy đi được cái khổng. Đã tới được bãi giữ xe của chùa Linh Ứng, nhưng hành trang của kẻ lữ hành thì lỉnh kỉnh quá. Mình thì chẳng thể rời xe vì nỗi lo mất mát đồ đạc. Nhìn lên cao, mây đen cũng bắt đầu kéo tới. Thôi thì Phật tại tâm. Mình đứng đây giữa cái bãi xe lộng gió, thắp nén tâm hương từ xa vậy. Lòng thành kính không nhất thiết phải bước qua cửa Phật, chỉ cần hướng về người, ở đâu cũng thấy bình an. Vừa nổ máy rời khỏi chùa Linh Ứng hướng về đèo Hải Vân thì mưa ập tới. Xe vốn đã đầy ắp đồ đạc, giờ thì phải loay hoay tháo dây, rút áo mưa giữa đường, cực kỳ vất vả khổ sở. Nhìn cảnh ba bác cháu vật lộn trong mưa gió, đồ đạc thì tùm lum, mình mới thấm cái thú đau thương của dân phượt. Nhưng mưa thì kệ mưa chứ, áo mưa vào rồi thì lại vít ra thôi. Đèo Hải Vân vẫn đang đợi phía trước. Chúng tôi bắt đầu tiến vào đèo Hải Vân đây các bạn. Đèo Hải Vân không chỉ là thiên hạ đệ nhất hùng quan với vẻ đẹp mê hoặc, mà trong ký ức của những tài xế già, đây là một cung đường tử thần đầy ám ảnh trước khi hầm được bộ được khánh thành vào năm 2005. Nếu có một nơi nào đó mà các bác tài ngày xưa phải nín thở mỗi khi cầm lái thì đó chính là Hải Vân. Với chiều dài 21 km vắt vẻo qua dải Bạch Mã, con đèo này từng là nỗi kinh hoàng bởi 3 yếu tố: độ cao, vực thẳm và sương mù. Và những cua tay áo chết người, Hải Vân không cho phép bất kỳ sai lầm nào. Những khúc cua ngoặt đến mức đầu xe khách 45 chỗ vừa qua thì đuôi xe vẫn còn mấp mé ở vực thẳm. Tài xế xưa phải có bàn tay sắt và tinh thần thép mới dám bằng vô lăng qua những đoạn cua chữ U hay cua đá đen. Còn hình ảnh bây giờ các bạn thấy là đã được mở rộng rất nhiều rồi ạ. Thứ hai là nỗi ám ảnh mắc phanh. Những chiếc xe tải chở nặng thời bao cấp với cái hệ thống phanh thắng cũ kỹ thường xuyên phải đối mặt với tình trạng cháy phanh khi mà phải đổ dốc dài. Chỉ cần một tích tắc mất kiểm soát, cả chiếc xe sẽ lao thẳng xuống vực sâu cùng hàng hóa hàng trăm mét. Thứ ba là sương mù, ám ảnh màn sương nuốt chửng con đường. Tên gọi Hải Vân chính là mây biển, nghe thì thơ mộng nhưng với cánh tài xế ngày xưa, sương mù là kẻ thù giấu mặt. Có những lúc sương dày đến mức tầm nhìn chưa đầy 2 mét, tài xế phải cho người xuống đi bộ dẫn đường hoặc bám theo vệt bánh xe phía trước. Đi dọc đường đèo Hải Vân, bạn sẽ thấy rất nhiều am thờ,
miếu nhỏ nằm rải rác bên những vực sâu. Đó không chỉ là nơi thờ tự tâm linh mà là những dấu gạch chéo đau thương của lịch sử giao thông Việt Nam. Mỗi am thờ là một câu chuyện về một chuyến xe không về đích, về những tài xế đã mãi mãi nằm lại dưới vực sâu. Người đi đường xưa qua đây ai cũng dừng lại thắp một nén nhang, không chỉ để cầu bình an cho mình mà còn để sưởi ấm cho những linh hồn lữ khách đã ngã xuống. Các bạn thân mến, ngày nay khi hầm đường bộ đã gánh bớt một phần lớn lưu lượng giao thông, đèo Hải Vân trở thành cung đường của những kẻ đi mộng mơ đi phượt và những người ưa mạo hiểm. Nhưng dù đường đã được trải nhựa êm hơn, mở rộng hơn gấp đôi và đèn đường đầu sáng hơn thì sự tôn nghiêm và nguy hiểm của nó vẫn còn đó. Vượt qua Hải Vân dưới trời âm u, giữa màn mây mờ ảo, chúng ta mới thực sự cảm nhận được tại sao người xưa lại gọi đây là ải hiểm nguy bậc nhất. Đó là nơi mà con người phải học cách khiêm nhường trước thiên nhiên đại ngàn. Bây giờ đã là 5 giờ chiều rồi các bạn. Những dốc đá cuối cùng của đèo Hải Vân cũng lùi lại phía sau, nhường chỗ cho vẻ đẹp tĩnh lặng của vịnh Lăng Cô. Sau những giờ vật lộn với những cơn mưa rát mặt và đống đồ đạc lỉnh kỉnh, cảm giác được nhìn thấy dãy đất miền Trung bình yên thế này thực sự là một sự bù đắp quá lớn. Đưa ba bác cháu ghé lại một khách sạn quen ngay chân đèo, vẫn là mức giá dễ chịu cho dân lữ hành, 250.000 một phòng, sạch sẽ. Mình chốt luôn 2 phòng hết 500.000 để cả đoàn được thoải mái sấy khô đồ đạc và sạc lại năng lượng sau một hành trình dài hơn 1.000 km. Mẹ đâu? Mẹ đâu? Mẹ đâu? Chưa vợ. Sao vậy? Chưa được con ngủ. Hành trình của tập 2 mình xin được khép lại trong sự bình yên của vịnh Lăng Cô. Nếu bạn cảm thấy hành trình của ba chú cháu mình có chút gì đó truyền cảm hứng thì hãy để lại một gợi ý điểm đến phía trước để đồng hành cùng chúng mình nha. Những tương tác nhỏ của các bạn chính là nhiên liệu quý giá để mình tiếp tục lăn bánh. Tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở tập 3.